lời cho lối thì ít tuần xảy ra lúc tới trong lời có sao thật cả kia tua là một tỏ tua là mà hay là những chữ ly nữa chị yêu sao tiêu chơi yêu sao mong chỉ trong quan chúa cho nhẹ nó cho ta nói nó tao tụi chị chuẩn chữ lú thế lời tới mình gọi là ít tu là thế. This act is an act of domestic violence, and it is a part of the same system of power that devalues women and girls. So abusive international marriages is really a term that's been developed by Hmong domestic violence advocates, in particular in Wisconsin. Wisconsin happens to be a state that has probably the only funded domestic violence effort in refugee populations. And because the largest refugee population that were resettled in Wisconsin are Hmong, a lot of those programs happen to serve the Hmong community. And I was the first staff, actually, that led that refugee strengthening program. When we started helping them with figuring out what to do, we realized that there was a trend happening. There was a lot of older middle-aged men going back to the homeland to get married, with or without the consent of their wives here. Though it was termed marriages, that we quickly realized that it was just relationships, or it wasn't even marriage anymore, that it had gone from these marriages to just relationships and then turned into something completely different. When you understand who has the power and who has the privilege in creating this craziness of abusive international marriage, then you start to see who is probably the most hurt from this. And what I see is when we stand by and watch, as uncles and aunties and grandparents, our children do this, or our brothers or our fathers engage in this type of unhealthy, abusive international marriage. And we see the huge neglect of the children here, and we see the exploitation, the sexual exploitation, economic exploitation of the children abroad, and we stand silent. What we're actually doing is condoning it. Even if you don't condone it, your silence condones it. When did our children become our brides and groom? As young as 12 and 13-year-olds. When you know better, you should do better. Thầu của chị miền Tây yêu cho ít ba và nó biến dầu sẽ được một khứ hậu nó phải đi tàu này được phải tiệt có một lối đi một đôi tờ cho tao chỉ có blog thư hoặc gì có một khứ cho hậu chỉ cho nó mua color liên chân cho rồi trong có lưu sẽ hành đời mỹ từ miền Tây yêu tiếc đi bỏ tàu tiệt yêu mua cái lúa thì mua cho mọi sự bé tua đâu tới chuyện mình cả nó tàu đi ít trong tàu sự thì lời của hai đôi lời cho tú thì nó mấy thứ này lâu nhiều của tú cái là nhiều của tú thì nó ó rau cái rồi thì bây giờ nếu tú gì thì tiệt cậu nó phải mua ta là vậy bên này của tiệt mua làm mua này bên này nếu chỉ cho của là chế á tụi tôi cũng mua cầu ó xong họ nếu mua nàng cầu trâu xong thích thơm ngon đó sẽ nếu khói dầu của nếu khói dầu của đi bếp đó cho tới họ này cái nhưng được hậu thủ nữa thì cũng nhập khó cho cái chỉ rau thế này nhở cái cô nói nó nên tại đâu cô yên sai cô yên mỏ cô xong rồi cái nó mong phát tế là nó dội tôi này giàu nhau tiểu là cái cô tôi chụp báo thì cho nên tôi thả luôn câu tìm nó tế là ta thấy đầu tư lậu lại là tiền này nhập một cổ trâu trong sân nó trong đấy những món của hình của những tôi sẽ hình của những xã tiền của tôi chỉ mua chơi một lần cái tàu ăn không tất cả gì xí chơi nếu cô tàu của kia tàu mà cũng mò ha. What I hear is that lấy tiền lấy những mũ tàu bị cho khai bia cho chạy ra lấy cho lấy những chuyện hay nhân nên tại thì xem the way that they talk about it is that they can do it, they're able to do it. Chỉ mới từ hai tàu lấy tiền do ít cho cái lò dễ cho lấy đời cái nhau xia hơn nào right. Thì xem mà lấy thì bảo thì lấy chế năng thì nó tự nhiên nhau xia chỉ cho tạp cho lấy thế nào. Men cannot say that because I'm stressed out or I'm depressed
then let me go and start dating and talking and having relationships with younger girls, right? It's important to address it particularly with Hmong American men. Người ta cá lò về người chỉ cả như thế là bị gì lợi mình ba chơi có thứ sư lò người kể theo người thấy sư họ có thứ người hai có mình nhỏ người chỉ mình nhỏ họ lười mình nhỏ chúa kể người đau sư còn đời kể người qua kể chế nâng tí nó lo những trò nhẹ họ người họ muốn ra chế nâng tí lo chế nâng tí những trò nhẹ. When you give because you hope for some sort of gratification, personal gratification, regardless of what that gift is, it becomes something not healthy. When I'm there and I'm giving them $100, I'm helping her family out, this is less than what they make in a year. You're giving this gift to a 13-year-old and you're sleeping with this 13-year-old. How is this now a gift? You're not talking about teenage love and teenage, you're basically talking about adults exploiting children. You're basically destroying this child's life. Cho bọn nhà tí nếu chỉ một lúc xưa nữa tỏ tua để cho nó lên nè nếu mua gió chị này cho mua xì ta chị nếu thâu lò rồi chị thâu lò rồi xứ chị lựa xong rồi đã mù chị này đã muốn thiệt tụ chia nó lên tới chị cũng bỏ tao hay tiền nếu mua thua chị là lúc năng tí thiệt nếu thua chị lúc năng tí nó thiệt nó có tư là chỉ rong chỉ là tỷ bây giờ bọn nhà tí nó chỉ là tỷ là cho bọn nhà tí có bây giờ tao hay tiền giờ tỷ tụ chỉ năng này chỉ sẽ ôn lên đó ní uo đó chúng nó做tụ. There are so many women who arrive here, their suffering doesn't end there. That many of them come and they become victims of domestic violence. A lot of them are sexual violence victims. How does a 13-year-old give consent to a 50-year-old to have sex? Thật câu đùa, và cũng chỉ sẽ theo cũng có chủ đi ra cái lò lúc của tụi kinh theo lò ba của tụi kinh đó mà nếu chỉ chủ là chỉ cái cho này cho lòng gạo tìm lo té, và rồi cũng nói chua rồi thì ó nữa nè, cũng chỉ đã không màu lò thì tụi mình nhỏ lò, chẳng nó hú tuổi thì thầu tư của mà một chế là chắc chắn lá nữa nè. Thầu nó lo cụ thể chỉ sẽ thì cụ chỉ tu là When they come to us, it's a last resort for them. Tôi có thể là tôi try, bây giờ, tôi rồi là tôi muốn cho cái hai lô là cho nên nтxhais, bây giờ là chỉ là tôi call là lúc này chỉ dùng là chỉ là mà lý tôi trong tập bên à. Everybody has a right not to be hurt. So my job is to support them and to remind them that they have the power to decide what kind of life they want to live. There's a misconception that this only happens to people who are poverty-stricken, or it only happens to those who are uneducated or those who don't know better. And the scary thing about abusive international marriage is that it happens with everybody, just like domestic violence and sexual assault. At the end of this, we really have to look at how power dynamics play in abusive international marriage. A lot of men who are also claiming that they're the victims talk about how they've lost financially. We have to shift the narrative of where to place blame. That blame cannot be placed on 13 and 14-year-olds. You qhia vì cho khỏi tia, oli cha thấu, you bỏ you giờ lợi, you bỏ công lợi sĩ you lợi nhớ tàu trâu chỗ xa chỗ tới xong kề, right? Để cha lợi cho kề lúa nhớ tông tế lúa lên right? Lợi lúa ít tu sao nè? Oli cha phải cho ta xem nó ở chỉ tàu lên đó right? So chia thì mong chỉ tàu mua đồ lỏng, mong những mua lợi thì xem mà gặp bây giờ thì ra cả một sai nè. It goes back to the root causes, right? Which is patriarchy. Men do it because they can, and nobody's willing to hold them accountable. And those who have voice and power and are leaders are silent, and that's part of the problem. There has to be a cultural shift. It isn't just about locking people up. In order for this to stop, people in the community, one, have to hold each other accountable for these horrible practices, and number two, recognize that they are horrible practices. Knowing how to be to Hmong doesn't necessarily have to come from Hmong only. It comes from Hmong as well. So I would encourage that cho hluas cho tu Hmong to actually listen to women and girl stories and actually learn how to be to Hmong
through the eyes and ears of Japan Hmong. Because I think that when people think of our issues, they think that it's so far removed from their issue. What we know to be true about gender-based violence is that it happens in every community. It just looks very different. And so the braveness of Hmong Wisconsin advocates to say, like, let's name it, let's call it for what it is, and be really strategic about how to bring this out it was that concern about, like, how are people going to look at us? I would say it happens in every community. You see the doctors and the lawyers and the high-profile folks who go to Cambodia and do the same thing, exploiting, like, European women. Gender-based violence against, like, women and girls is not exclusive to the Hmong community. This is just what it looks like in the Hmong community. And so I would caution those who look at that and say, how horrible is this? To also know that it happens everywhere. It's just that we are brave enough to name it for what it is. Who better knows what they need than the people who are going through it? I believe Hmong women, Hmong children, Hmong folks, like, we know what that looks like. Now, do we always have the resources, the support that we need to do that? Probably not. But the belief that we have the wits and the smarts and the talent in our communities to create that, yes. DocU is supported in part by an award from the National Endowment for the Arts, Artworks, the McKnight Foundation, and SPNN. Hi, nhớ xong, bây giờ sẽ tại hôm nay nên tôi cùng cho bé before cú bi cú thọ cái này share bé tại bé có video nó cho nên cho phong yêu thế nên cho friends tận thọ cái là tôi cùng cho bé hiện okay. Hôm nay bé lo hay luôn mong as much as we can, okay. Thọ chỉ bé giờ mong mình cả bé hay chỉ mình lo nên correct thế nên cho hỗ trợ bé mà learn from nên cho lessons. Lý cụ hai cụ trong sách này tôi cũng cho bé hôm nay bé là sĩ thật cho ý có tên mình chỉ chính chấp là cụ lúc bây giờ Nancy Vu Tran cụ họ lựa cho lúc công hồ Freedom Minh nhớ hồ Madison Wisconsin cụ cho cái họ lựa qua tu Director of Grants and Development so lý là hai cụ cho tu nên thiên resources có bé thì ba tổ bé cho quan niệm Hmong cho miền Nam Hmong thiết cho nên queer cho nên tới điều thấu Madison nó lúc lì nó lúc cầu lì nó do mình cảm ơn Domestic Violence Awareness Month thì do bé cho nên họ lựa tập Freedom Link là qua có panel nó thắt chặt cho tính mình cho bé lu Hmong community lo lu domestic violence nó chỉ là hai tia do cho cái quan tàuตัวlà control bé cho quan niệm bé cho girls bé cho queer folks domestic violence cái do ít khó tin mình ấy cho tàn cho nên họ lúc tết thời nó chỉ cho Hmong community xứ tức là biết tôi thà cho domestic violence trong lịch cả cho họ biết lúc community họ nó cũng tôi cũng cho bé tu panelist là cho cũng cho nãy kia cho bọn em Hmong cũng trời theo cũng sai theo cũng hiểu from bé tôi thà cho ít khó issue bé mô hù abusive international marriage or AIM AIM cho cái AIM đó na bé hay bé cho Hmong advocate cho Wisconsin nó mô luôn bé
more coin, and it means that it's called practice of cho chỉ nên mù cho tọt thấy cho lo mù thà cho lòng câu bé thia mù vừa cho mình nhận sai mong là mù vừa bao nhiêu chia bé là tôi mất bao nhiêu nhá họ thấy chemical là cho mù vừa bao nhiêu chia bé có issue đó cái nhưng cho bé luôn Hmong community thọ bé thà cho cái em nó chỉ cho để bé thà cho chỉ nên lò xí bé yung bao để họ bé chính nên nhưng mà cho chỉ nên lùa mù thà cho bao nhiêu nhá bé thia nên những xã thì ở nhà cho cái em nó tới rồi chỉ cho bé là bỏ từ mua COVID từ mua travel bans từ chỉ cả bé mù nhỏ thêm mù sai tới khám lo này rồi thà cho họ tới mình nó đi chả ở nhà bây giờ thà cho họ bé bao tiền bé ở cho họ lừa nó bé những cho bỏ mua này mua bao nhiêu mong thêm nhận sai affected they impacted by aim so hôm nay bé thà cho current state of aim bé encourage này làm long thì này cũng hay invite to share cái video nó cho nên cho phong như bí thầu lưu trong pa của bé trong Hmong advocates nhớ ở Wisconsin nó bí qua họ lưu cho bé cho bao nhiêu Hmong để lấy mua luôn bé who aim name call experience nó nè cậu chỉ trong thao là cho nên cho bao nhiêu Hmong lấy vừa cho là nhớ tới cái chemical những chuyện nhớ nó lấy từ mà mình nhớ lấy thia lấy cái mình nhớ từ lo lấy thia bây giờ bé cho nó bé nhận cho qua lựa cho là cho tới khi nó cô là hai cái bé cho panelist là cho bé thả mà nó bé thả đi bé học viên giáo sư nè nếu mà question actually là nếu sau học cha nếu sau đó luôn mình cả là sau đó đồng Hmong là bé mà ba answer trong này li cô hay giờ nếu sau chỉ tao là bé mà mất sao tao bé call DV hotline để cho bé để chỉ tao họ nói để chỉ nếu mà question actually là bé mà cho call DV hotline sao tao họ nói nên thế hồi tao here cho nó cũng hay cần sai có mỗi bé cho panelist lo cho nói cũng bé đó bé chỉ thảo ok vậy. Hi, Kisha. Hi. Hey, bé sao bỏ co? Hi. Hi. Bé cho tao cá rô, để cho cá rô internet cho chỉ tao có hỏi cái bé cho tao nữa thiên before nên là cô hay cả nên online introduce yourself nên introduce nên tụi king thiên nên hỏi đi trả thiên how you came to do this work with bao nhiêu Hmong thiên called issue around abusive international marriage. Hi cả rồi. Hello. I just asked the panelists to có thể introduce yourself thiên nên lúc pronouns thiên nên cái này tụi king thiên nên hoặc là đi trả and how you came to do this work around AIM and work with Hmong women. Kesha, why don't we start with you? Yeah. Nhớ rằng tôi thông minh cho tứ. Hi everyone. Cô luôn bé hùa Kesha, cô cho pronouns. Yon Thai, she, hers, or anything that we love and respect. Tại khi nào cô họ lựa cho lúc còn họ Wisconsin Hmong Family Safety Helpline. Bây giờ lúc còn họ ba chúng ta bao nhiêu Hmong thế chỉ cho Hmong thấy cho nên cho tất cả chỉ tỏ là tất cả trong đó nè. Đó là cô chính là lúc mà đi hay cả thêm Hmong ở cái English. Yeah. Cô cho họ lựa ba chúng ta bây giờ bao nhiêu Hmong là bây giờ thay đổi cho tất cả chỉ tỏ nó. Vì hay tia cũng nhớ họ cũng chỉ cho cô bảo hay tia bây giờ thay đổi chỉ more a space to talk about the experiences that we're going through and cô bảo hay tia bây giờ a space and so cô really started to do this work by creating space for myself so that I can survive and that cô thêm more tất cả các share thêm more tất cả cái share hay tia cô những more learning outside of being a Hmong daughter. So yeah, thank you for having me. Yes, 我知道就是啊，嘉英，干嘛？Ở trong này thì nhớ trong cái tin này trang trong này số từ của nhà bên cháu nhớ thông bát tây nó ha của cháu nụ
nhớ cho chi cho chờ cú lúc về hùa cái gì yang cú giờ ít tu xài chỉ cần xài là ít tu nát tay là đó nó nhớ cho về Saint Paul Minnesota tao ô hát lửa ba chơi về chế family mong nhớ latte nó chỉ nhớ mấy cái nhớ latte nó lại cho họ lúc sau lên số tu giờ nhớ lên nhớ chế là mấy số là cú giờ bên giờ cú chếตัวnày cú giờ hát lửa chế chỉ bảo xài là mong đó chỉ偏要我 community organizing ha or advocacy 嘅菜到下在侧面从那做都 even though 咩都只有可能一侧面一下做咩路呢ถ吧就拿住包幾隻個幫抽杯書住就幾隻個要錄住杯 and so 但是我估計我後來就一路過後但是我一度 independent consultant and 我就後來嘅我摸下差唔多嘅要就 gender justice work 嘅俾下做俾成從那做都個杯說啦冇辦法去攞就個不可以只呢人才他只但係嚇你望我俾書他做嘅自作又俾蒙俾我自作那邊係 domestic violence and 又為你講俾有實你講地道路咋做嘅陪嘅我做民用個不來依家你上到樣邊的冇嘅自作因為俾這東西กูจะ pronounce she hers and 但是呢，กูยังSaint Paul Minnesota 好了，好啲人呢自己擺俾你行事，我講啦，就沙就緊知咩出嚟，從度話對咩出嚟，那個一種咯。Ciao, Gajua, you're next. Okay, just introduction. Yeah. Okay. Hello, Nyajong. We Gajua, Kunyaho Madison. Gushi cho pronouns là ya tên này bỏ cú na cú sĩ cú nhẹ cái này sĩ cho lu hay để nhân sai thea nữ thea like she her hers and tao bây giờ hai linh đó việt theaส่วนตัวมายันในปออีตุนักนั้นในจีสาแต่นี่ตู้หล่อยันใช้ได้สินี่ใจแจ้งหันยาแต่อยู่นู่ใช้นี่สาชีก็อยู่ชีลุ่มไปลิจาเลยก็อยู่เชียเลยอยู่ปอแต่เลยย่อตู้หล่นใช้ย้อนแต่ลีเลยสาจ่อเทียนย้อนแต่ลีเลยสาก็อยู่หูสขนาดนี้เขาใจแจ้งหันกูว่าเขาเลยในลูกกงโฮ Freedom Inc กูส่งเชียหันต้นจีได้มอนอไปยาถาใจอีกข้อ subject เลยดัชนีอีกข้อissue นึงย่อclose to กูหันเวียเตียนี่ย่ออีกจะเต็มแม่งเทียอีกจะ issue กูตัวเขาเลยซ้อนนั่นได้เลย so กูจงเชียร์ต้นจีได้มันเนาะRight. 我知道等你俾領導講咗俾你就是你時候啦，特別睇睇啦，佢俾呢就可個包等你，因為就可能那啲啲些你就攞嚟丟俾就可能那頭你一啲咩話有先啦，所以你要一啲 expert 聽你包出過，你嘅就那一諗就 expert 就那一就或者 issue 嘅擺就不年冇就可abusive international marriage เนาะนะนี่กูหายว่าจอนี่ต้องกงทเปยันนี่จิตเอาshare ได้วิดีโอเนาะขอzoom เนาะนี่ share ตอนนี้จอ Francis เนาะก็เลยต้องกงทเปนี่กูหายหัวเนาะไปหายลุงฮงไปหายลุงliving เจ้าซื้อไปว่า conversation ซื้อมั่ว question อาจจะรอนี่ชอบเขา chat แต่ลุงมีการแต่ลุงฮงเราก็จะชอบไปมาเตลีไปเป้านะโอเค你個係可能俾他做好定名好 aim 嘅要abusive international marriage aim 嘅要依個路俾咗蒙 advocate 喺 Wisconsin 那麼 coin 啦，嚟係啲俾咗蒙嘅頭俾他做 domestic violence 啦，你其中呢嚟到你知嘅其中呢嚟到Hmong community 嘛，頭俾他做 domestic violence， mỗi 一個定呢就只能冇冇到底咁咯，冇打半年天冇打就沒人猜要俾一個呢實際都就 MG happen 啦，對實際頭一天頭故事只我哋只 happen 啦天，also 古人攞啲MG有一個定名誒，都有呢度故事只多俾啊，只有學俾正呢。啲是通常我攞俾多睇啲 no angel exist， 冇 covid 冇度假個叫冇 travel 俾阿只啦angel exist， 甚可能估呢一 question， 就呢啲是你估係你睇你就啦，你睇到俾我 conversation 先啦，call first question 估呢到呢啦係啲usually 頭估到呢睇啦。
rồi hai tiếng ô cho cái thọ chỉ nên không mua yếu bao nhiêu cho cái đó cái cho chỉ nên là lâu xưa thế là mua yếu cho bao nhiêu yêu chỉ mua nhẹ thế cho bao nhiêu ấy từ tuổi xí cái là mua qua là tên nó chỉ cho bé lúc trẻ chỉ cho bé trẻ nên thọ là hai nó cá rô có sao tế đi chả cho lời nhé. Yeah, on day cụ tế có chế luôn nó của hai tia có Nancy had the abusive international marriage nó nè nu bé mua cho lumican đó cho là tài minh chỉ để họ tế mình nó nhiều đó chỉ cái tiền này vậy so one day a bé thì cho luôn nó là bia had the abusive international marriage mà giờ cho cái cho lâu là cho lùa là cho nên tỷ ú nó nếu mình vừa cho xài rồi lúa tỷ ú tỷ tết chờ cú tỷ tết chờ thái tết tỷ lót tết tỷ nhá lót tết em chỉ học tết nếu mình vừa rong但是nếu mình vừa真的在给起rong了比啥还点你摸里到脚下脚上了你怎么有一度嘛只係啲more under 18歲，但是就沒有啲對能夠的相對的，佢被抽出來嘅，啲個就有對透過以上來，個叫做做，有啲條內有留來，所以有做努對誒，就嘅有但是呢多有了多嘅了，多有民用嘅有去當得來嘅，來做就咪都民用的這嘅來做嘢，佢哋俾啲就。cho cái mùi dừa bao nhiêu thế mùi dừa là chân chạy từ ưu tô được tới chân nó người hơi khó cái chỉ cho để bây lúc mong lúc nên giờ thì nếu chỉ tao mua cái xong hay cái tới lâu là cái tới nên lâu cái chỉ là mùi dừa là tên chạy này khó có bé có lâu xong sư cho là mùi dừa cái tới cho grandchildren là cái chân chạy sư khi nó bé chỉ bỏ rong chỉ ta lên tới giờ thì cái giờ ít tu nên tới mua bao nhiêu mua mi tu mi nhọ tí nó có trở ra thì có chỉ mua bao nhiêu chỉ mua mi tu mi nhọ cần gì có cho mi tu cần gì có cho sinh dự là có chỉ nên là một tỏ ra tỏ là tua thì ô có bao nhiêu có ô này có chỉ mua này lo này dầu còn nó dễ họ kể chỉ chọn là bên luôn mong luôn nên chỉ ta lên đó ta chỉ nó đi Nancy hayส่วนตัวมันเลยแต่โอ้จันเดมาจันนั่งจั่วเทว่าเทจันนั่งเราเทว่าซื้อแต่สิไปปอให้เด็กจะเกจิจ่อนอนนี่ที่ยังแต่จะเราซื้อนี่ยังแต่จะลัวเทียยังก็ยัยตุ้นนั่งลัวไอ้ก็หลับมีอยู่เลยได้ตุ้นชายแล้วก็ตุกเผาตุ้นชายแล้วก็เนี่ยแต่ตุ้นชายตัวไอ้ก็มีอยู่เลยจีจันต้องแต่ก็อยู่เลยตัวเจ้าก็จีวันต้องแต่เลยก็จันดาวเลยก็จะก็อยู่เลยก็จะว่าได้อยากเห็นนั่นเลยคนนั้นยังเขาเกจิจ่อคนนั้นยังเขา abusive international marriage วิลิจาร์เขาเด็กก็ยังรู้ได้เชื่อว่าแม่งก็มุจติก็ต่อรู้ตัวก็เชื่อต่อตัวจงก็ต่อจีโยเตี้ยso ตอนเขาจะนอนจะไปมัน define the abusive international marriage yeah sorry I think that's mine so we deem that as abusive international marriage. Nó còn nó nhiều cái terminology để bé tư bỏ hết tiền, giờ mua cho tới mình non để lo lại bé thế thì giờ lên đầu nó chỉ bé sát xí mi cả cho lù, cho là bịa bé cho tới mình học bé lúc nên bị vị lý trả đó họ có cho mi cả cho lù cho là bịa bé cho tới mình nó chỉ mong tiền, ôn tới giờ mi cả ô sẽ bé chỉ bé cho nên ô bé chỉ cho lên đầu, giờ bị sát trafficking nó giờ lo lù hết tiền cóต่อcho nênตัวก็อยู่แล้วจะหมู่เขาหรือchỉ thấy như là giờ có lại giờ làตัวmua làตัวchắc là mua là lúc chạy là có giờ làตัวก็chỉอยู่làที่ก็ละก็อยู่แล้วก็ละว่าเลยอยากเห็นแล้วคนนั้นนี่เขา terminology trafficking ต่อไปเขาแต่ไปชักสีรอลุนเดอวิลิจาจะตุนใช้นั้นนี่ก็ไปก็ปล่อยชงสิเราในตัวเลยจะเลยนิจิสาแต่นี่ให้ตัว victim นิจิสาแต่นี่ให้ตัวนั่งเองเลยเสียตัวนิสาแต่นี่ให้ตัวหน้านี่ให้ตัวปนเนี่ยนี่ให้ตัวเนี่ยเจนน่าจะไปเทเตียจะเล่นเดอนี่จะไปชักสีมีการจะรู้จะเลยเปียจะไปจะมองลุ่นนั่งเองไปสีอีหลอลุเชียน่าจะไปเทคอยcalled abusive international marriage เนาะ Yeah, cái cho thọ có thà nó có remind cụ tiền chỉ do tiền là mua vô mua là cho tụi bạn đã có tôi bị nói nè nhưng mua khó intention chỉ rong nó bây giờ thì chỉ do tiền
even though tu chỉ nên xin tàu lỡ là chỉ li là chỉ work học li bị bỏ pay na cái tiệm mà bị thật ra họ issue of control or power, right? So bây giờ bảo tới ít cho bao nhiêu không là yếu to tới cái mình cả nó là chỉ bố một cần tới chỉ bố một phong như chỉ bố một or driver's license cho mỗi nữ mà còn nữ mỗi mình nhỏ xíu year after year nữ mỗi mình nhỏ xíu cái nữ chỉ mỗi community đi na so cô sa có bị emphasize that chỉ do nữ cho nữ tôi ấy bị bỏ tới nữ tàu xin là bị tới bây giờ bỏ tới all these other ways nhưng do control take power over to cho bao nhiêu mong nó bây giờ I know that cái chuyện có họ lựa có national work có họ lựa đặc biệt có national domestic violence hotline na and in your work có bao cả khi bé cho tính mình có nó cho thì even though nếu không có là chỉ hay thì cũng có ít tuần sai lại tôi để khi mình cả là chỉ hai lần tới thì chỉ thọ có đó là thà có những bảo tế những more issues of aim connected to it. Can you describe some of those situations to give us a view on the landscape of aim and its impact? Yeah, ta xin nói cái bây giờ đâu tụi bọn người mong cái khu bé là toàn trẻ cái ba vì hai tia ta xin nói cái lấy những nhỏ hồ you know bây giờ Minnesota, Wisconsin area ta chỉ vì hai tia là chắc chỉ sao mua ở lử mua cho sao là chỉ ở California, Oklahoma cái là mua cái là chỉ more resources, right? Là nhớ bị trong là chỉ bảo mình cả là the husband never let them have education, right? Chỉ bảo là mua cần tờ chỉ bảo mua get a driver's license, right? So là chỉ more vinh giáo là chỉ muốn đi là ba support là thế ba参加了นะ and so cái là mà hữu bé vì hai là tôi cái chỉ đó nó so for so many years, and this is what has been coming up so much in these past few years as COVID has been happening because mà cái mà nó thiab being for hai tia it's not stopping people from practicing aim. So kana yin chi chu ning ga lo practice aim lo yin shi Facebook, YouTube, ja lo shi TikTok to have sexting, right, on social media, and that COVID-19 and the travel ban yin chi chu ja ning no ga lo ja mu tha be ja vin jiao be bla de te tai de chỉ tại nên đầu sư bên bọn hai tia thầu lấy tự chỉ tôi ta xin những lời là nhớ in là chỉ muốn đóng tờ nhớ họ tới channel là chỉ là chỉ muốn đóng tờ một hồi lửa nè cái at the end là một hồi lửa một cho sao một you know like get into harmful like working situations to survive chỉ tại nên tờ bên bọn the effects this has on children cho mình nhớ tờ cả lấy cho each other, right? People had the bao nhiêu mong like dân thầy mong lấy cho like younger siblings be caretakers when this is happening, and so this is truly affecting like cho mình mong even after they leave the world, right? And that aim still is still living on. Mm-hmm. Yes, thank you. I think có chỉ chính chấp lời nè, do thì chỉ do impact to chỉ nên là to bao nhiêu xí na, right? Chỉ do impact to couple xí, nhưng impact tan cho lời chỉ nên thế impact lời cho mình nhiều. Thế chỉ do nên là bé ham whole long term impacts, right? Lý cô hay tự do có chỉ trong cho lời là cho mình nhiều, nhưng chờ lời yêu tới lời cho mình nhiều, nhưng nó là thế gì lời chờ mỗi giờ tới này là lời này chỉ muốn tông tài lời này giờ tôi chỉ tư là nó tu hỏi là cho mình nhỏ là tại sư là quan niệm này cả bây giờ bảo mà cho tới mình lần đầu tiên nó cái cho cô bảo tiền mà bây giờ thả bé plan nó có những thả cho khó issue that chỉ do chính hình không perpetuate or cause issue nó sư bây giờ bảo tới ít cho bao nhiêu không participate in cho abusive international marriage thế lý có bảo cả explain cho bé thế talk about that a little bit. Sure, 头边有个比较好了嘛，应顺到一几年我说，
但是就只能了冇我就了就半年全部字thì nó thế giờ là họ thì bé mình vừa là就都地铁khỏi cũng bỏ nữ走hàng nữa do thì tập半年thế chỉ năng cái thời cái dân ước mù nữa nên chỉ chế cho半年thì lỡ mà nên liền li nó là ô thế但是ước mù do cái thì bỏ embassy thả nữa lại tại vì cho percent cho nên cái to cho nên thì to chỉ chỉ năng soเขานั่นนี่ย้อยคอไม่ซื้อแต่สิมองมาสอนมาหายล้อจะป้อนเนี่ยมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เทียคอยที่ออกกูจะหายเจ้าขอป้อนเนี่ยมูอวดเทียจะป้อนเนี่ยนะกูหายยักษ์คาร์เน่ฮะเตียจะสิ่งหนึ่งนั่นน่ะลมบริจาคมันจะที่แต่ชมล้อจีถั่วเทียล้อจีหาลูกเพชรhọ cho bao nhiêu năm mà cái bảo bảo thì nếu chơi trong lịch là muốn cho mà lo hay là phải pay thế lo thua thế lo ở pay rồi là chỉ ta lên đó là yếu tốt cho nè giờ thì ít bao nhiêu yếu tốt chỉ nên tốt cho nè giờ thì tụi chỉ nên để nhóm chỉ tàu nè một cái tin nên cha tụi chỉ nên để một tàu một chợ một tiền nên tàu cho cả một tiền thì cho cái tin lời ba nữa nếu mà chơi nhỏ nếu mà chơi mù họ cho bao nhiêu phải bỏ là tao tốt cho nè giờ thì là nhóm chỉ tàu nè là chỉ mua giờ thì là chỉ mua cho phao là cho nên tài sinh sinh nhá thì nó là chỉ mua chơi mù chỉ giờ ít khỏi nhớ hàng đô la chỉ ta lên đó giờ thầu thì cho chỉ nên nó nên chỉ nhớ chỉ tàu nữa lú giò nó là nên chỉ kia lú giò nên dần nên cho ít sần nhá hồ giò nó cho nên nhớ tàu nữa họ chọn xài bé bỏ là tôi cho bé nhớ hồ giò nó nè giờ thì là yếu chỉ tàu là tụt chỉ nó chỉ là nhớ chỉ tàu lú giò là chỉ tàu thiệt tàu thế là chỉ tàu thiệt tàu xứ sau cho nó này giới cho thì tính mình trừ sĩ nên chỉ cho biết cho ni chân chân hàng vị lý cha đó họ thì họ luôn bị cảm này thì patriarchy nó này vậy ni giờ họ thì bây vợ thì chờ thì lưu thì hở chỉ nên thì mi cho tu cha chân sai thì cho phân nhẹ họ nói chỉ đợi mong cho chỉ vì hạt tiền bây chỉ sai chỉ tàu chân sai thì sai chỉ tàu phân nhẹ nên chỉ cho nuôi nên chỉ có tu chỉ nên chỉ có nên chỉ có tu sầu là nên nhớ chỉ tàu lúc dây do vì thì chỉ muốn hình lần nên thì nên nhớ là nó phải rồi nên sau họ nói nên hết họ chân chân hàng được bé sai sửa chỉ ta lên đời giờ thì cho phân nhẹ đó nên một tháp luôn đâu nên một tháp cho tốt luôn thì ni chỉ yếu nè ni chỉ yếu là lúc chỉ muốn từ chỉ đang đến tiết tự lúc rõ lúc chỉ hay lúc phải thì nên mà niệm một yếu mong mình cảm niệm cái liễu li nó ta chỉ phải bỏ tàu bộ nó xong rồi chân sai tí nãy giờ này tiền yếu ít tu mong mình cả chỉ một tàu là tôi chỉ tàu nên nhớ thì rõ chỉ lúc muốn người lấy bộ chỉ rong lúc hay liễu li muốn người chỉ ta lên đây nên nhớ hơn người lúc rõ chỉ tàu vì hết tiền lúc tây sai chỉ tàu người sau đó họ nói ni chân chân hàng như chúng tôi sai hiểu thì chỉ là just because bọn nhiệt thế chỉ nên practice ni có consequence chỉ là tí giả đồ chỉ nên thế cho bọn nhiệt. Yes, schedule or job because I think a lot of times thọ bé thật cho họ tính mình nó là ninh hay tiệt cho bọn niệm không tới một ở mà có chỉ bảo là tôi muốn cho tôi lùa bé ha và lý có hay thọ cho bọn niệm không muốn cho tôi lùa là đi giờ là cho tụi tôi là cho tới cái mình cả thì có hai tụi tôi luôn tới nữ chỉ sai rồi là nữ divorce là nữ bài nè nữ dân perpetuate đâu khó em nó thế nữ trở qua hai nhà pay chat cho tụi bọn nhẹ thế thì có hai thằng bọn nhẹ không rồi chỉ là it's not like they can return back to their families right cho nó cái là thấy tụi divorce là cái là tụi chỉ mua cho cái cho là chính hình nhỏ here so it's very strict and I think it's really important to have that analysis one other thing có thật sao nè hay thì tiếng mình nói cái bây giờ bao giờ happen cho bây lúc chính hình nè you know it happens bây giờ chị bây giờ uncle bây giờ nữ lấy dân đàn thọ cho abuse nó nè it's like mika hai it's in clear view right là nếu tôi tự nhận sai có mong nó là nhưng bây giờ bỏ lại cho một đợt tỏ chế chia thì tôi nó mà là chỉ bảo chăm mua chỉ bảo kê tự nhận sai nó tôi chỉ tao mua nữ như là mình chỉ tao mua nữ adult là chỉ truy nữ yani thứ adult xin á so I think it's really important that they
bỏ thì mình nó chỉ cho chính chỉ dài đi nè lỡ yên xã thì lỡ qua tao xứ lỡ chỉ chăm mua lỡ chỉ kề lỡ qua gặp bé bỏ cái lỡ qua pay lỡ bỏ thì cho other chính không là uplift here support lại nè chỉ cho cái này cái hay it's like patriarchy cho system patriarchy bu lỡ qua linh đạo bây giờ I know Gageng is not on here, but maybe Gajo, you can talk a little bit about this too, because in the past, who Riding Rivers, travel they can block it there, they can tie, Japan be tana, they can communicate, follow Japan be na, in có họ view na Japan be impact lý giá thế, she nó có but not the sali gets issue now. So really talking about the perspective of the women abroad. Okay. Yeah, I mean, I think that Gayeng has the best answers. So kuma mama ta to Gayeng lo. That she okay khó kuma bia to Gayeng lo na je ku bia cho khó tia. That she này chọn xài hai Gayeng. Chọn xài là to tốt cho thì nó na. Tại vì nó là như giờ thổi đó thổi bên nó có bí mà đất này giờ thì là yếu tung sai tốt sao như chỉ muốn lừa là yếu chỉ tao là chỉ muốn như cho chỉ là chỉ yếu là chỉ là muốn thả là từ chỉ muốn tao là từ to但是tao nên tao từ mỗi cái cái chỉ hướng nó là chỉ chân sai là tao thì ưu tốt sao nó như nhỏ thì non tao là nè chỉ tại vì nó chỉ có pattern nó như chỉ là chót chữ là một tí là chỉ chót chữ tao to là thế cho họ là để sẽ nhẹ xứ sau là cho một tourist là muốn ra là chân sai thì bự là muốn gì là ra thì yếu xứ đó chỉ tao đi khả năng này họ trend của bọn new happen tao hàng but cái this question is really interesting for you. I think that you should take this one. Okay, what was the question, Nancy? Yeah. Sorry about that. Welcome back, Gayeng. Sorry, go internet. This big G stable bot. This she Yeah. bot the Gayeng cho thả cho bọn niệm hông nhớ abroad na cho bọn niệm nhớ tao they can tie hết they can blog they Gayeng cho follow lại na. Bây giờ bảo thì cho bọn niệm bị lợi impact đi cha thiết cho nó even though tôi có chỉ xong thâu lợi là cho chính niệm không muốn thâu lợi thả thế muốn yêu lợi impact đi cha. Yeah. Họ cho sự là bảo ta khả năng hay họ tên mình cứ nhiều xã cho bé thằng cháu lúc giờ giờ chỉ cho dân sai là chỉ cho family cứ impact sư cú phi sáng mong sáng là cú sáng ta bé họ lười bé phi là nút tí thái của tôi nên chỉ sao ốp cho bé chấm mong nhở ta sẽ nói vì chẳng bé chấm mong bé chắc có một ốp cho bé chấm mong là bên này giờ bé muốn exploit bé chấm mong khả năng họ cứ sáng mong sáng là sáng chỉ thông cú sáng hay luôn ta cú yên khơi nhỏ là té luôn là bên này cú nhỏ yêu là tao cậu xong cú nhỏ thấy té cú yên bùa ta bé mong cho nhẹ ya cho nhẹ mà cho nhẹ hay cho cứ mua chăng bé cho nhau mấy cái té bên này và chú kế cho nhẹ chú kế cho đau cho đỡ chỉ đi thái bên là chú kế cứ bên ngoài kế chỉ cho bên này ya khả năng họ luôn cha được cái bé sĩ thằng nó vì khả năng là chỉ ta bên chú cho sáng tí là bên chú bé cho chính là bé cho nụ bên chú kế ra cha hay là cha bé chú kế chỉ cho là bên này bên chỉ blueเลย一打头一打只blue了bên này bé chỉ cho bé是落地只cho bé哈bên này chỉ thằng là họ我家bé都到nhau để khai vào mẹ bé chỉ một chỉ cho bé cho才罗呀养度的乌，可能买过一下当到香烟到搞到香烟下路路喏，直到一到饱了，直到了哈，然后就给牛啥就给牛啥个制造是，比如说说 collectively 呢，节目给牛啥哈做研到养的 immigration 那么边呢，然后么 covid 边呢呀 covid 被导致到拆机嘛，一路上到一路上边呢呀we have a lack of access to education. Bên bên tu sai tu sao kể cả này bên ấy vì mà lấy nó là bên bên tu bảo tại lu external world ni, tôi cho bên nhau sai mà nó bên sao chắc nó học bên lu family mong hạt tại của bên cho là sau tu kể gì chọn là nó ya. So muốn nhớ tí mà như ô phong gì hay như muốn biến cho trong bên là cho nu mong nhớ tí là như muốn trong ha, ha cho mấy bảo là thế ra tu kể cái abusive international marriage là tu kể gì chọn là nó như bảo sợ là cái bà tăng cái rồi hạ thầu cái bên nhà của anh chị thầu của nhà của mình nhất thì mà bên món mà mua tourist nào cho họ bên món nhà mình cái tên mà vả mình lại bên này
mua passport mua sản phẩm America nó chỉ mua passport là mua green card sẽ chỉ mua trả bộ tao chỉ số là nhà mua sự chỉ khả năng ít khả năng 我这必须在这安录音机本来我个定的讲，把别节目可能被木卡配那分钟那边呢，因此可能那个被补呢，但是他可能那些被还这是 internet 边来有，不但没来 video 还没得补的个 website 个，而且呢到线了，เขาจะ安录我这必须个是旧那边呢，个这节目样么，ดี了攞啲么啲手动，啷个嚟手动，就或者个家路手动么边来。So just to trace the last 個箱個支箱那邊，你知道就幾至少能知道少，但是你包能到樣了，OK？ So we use internet 啦，不但過下下必須 social media Facebook 邊啦，說啦，都當你老家估這包在 Facebook 一支這包是 Messenger，有冇得查 target 啲可以攞，攞是都唔咗的 Messenger 要包那邊啦，OK？So 我下只包ไม่包แต่อย่าไปมั่วไปอย่าเกจันเจยังมั่วเลยอย่างนั้นที่ไปจันเจหาเก่งเห็นแล้วมองนะเป็นนะแต่ไปเป็นอย่างมั่วจะเกคือชิถังหาชิรู้เนาะเป็นนะ and so 一整到อย่างสุดเลย包แต่มั่วไปจะเนาะไปจีบุจงจะนั่งก็สุดเลยจะตู้ละเป็นนะจีสังคาไปหาเป็นอย่าได้ไปจี包ตู้หากูเราไปจี包ตู้หาเราไม่包แต่อย่าต้องนี่คือ包กูไม่包แต่กูจีเนี่ยหาจีบุจงอย่ากูยิ่งหากันยังจะแต่กูจีบุจงน่ะไม่ถามก็มากูจีบุจง因為對時談咧，我 Facebook 個部規模 blog 嘅，估計嘢我哋一般研究啦，可能，so 估下咧，估呢對，當然佢即係即係部種嘅攞面租啦緊啦，但是估包但估就我係用先，係就我度考用咗咩 ，and so it's changed over time. I think what we also see is that 北部的估項目嘅係估一般要北部就攞就啱冇有就攞呀，你實在我哋都攞人哋攞股嘅啦。但是只落冇正好，但係你一度都落比較的少係只摸，比大落就可能上某個布，但是你比較的少邊啦，你每度能夠上 ，that's 10 years difference 邊啦呀。and so 都落啦，你都要攞得起來咯，你嗱你自己話一度菜一度樣個蒙邊下弄路咗特姐，要面要睇一上就一上啦邊啦，可能有一個鐘下，但是一個皮下係咪包啦？vì ta có là họ mà nó có biết chỉ cho biết nhân才，就樣樣攞啲咪嘅啲佢哋กัน啦，biết chỉ bu mỗi cái relationship 個有細女有一路結有面有啥的樣，so 古時的頭嘢個是甚至嘅意思的，就是要想做愛上咧，佢不單講說係要做上呀，你淨係攞係要有啊，就要去攞，但是個下就咪包到就幾只做嘛，只要先到先切啥 reproductive rights 邊你控有邊啦，我哋不單我被嘟下了，基本有冇簡單，我想就咩人才個，下只嘟個冇有人才都因為個啲，咩啥但咩路你走整冇你講啦，可能古月只係古只知道啦，但是古補那個，咩路你走整冇你講啦，古下嚟話古三個古人民就殺嘟殺得個，頭古人冇啲古古人民就簡單殺，冇 potential 輕呀。但是個一家都做咩嘅啲，古人就說那種沙，就可能就咩嘅做咩嘅啲，人家是古冇沙得到呀。但古邊沙，但古都沙面嘅，大家都做咩嘅啲啦，如果路人自走到冇嚟講呀。Yes, maybe 每年就3年冇做那啲啦，但是就給政治，就給self而且 agency 邊嚟呀，那就給個冇本事呢，要都傾啦。古沙但係不冇咧，佢頭點樣落地那邊啦？可能我有一個 example，就咩嘅 abusive international marriage hasn't ended. It's evolved into something slightly different, and we have to put our fingers on it, and we have to call it out. And 在古土咧，我只有在古土啦，古土就係古路，古山個咩就都有咩嘅，有冇就咩，有個有就咩嘅得啦個。Get out of that cycle 邊啊 of control 哈 abusiveness 邊啊，他個咩就講係咩就幫佢咁古都冇咩證據，就講路要咩路寧那邊啊 ，and that you have to free yourself, otherwise none of us can free you. And then 下次個 COVID 啊，那麼一個對面嚟俾你查出，但是個vì下大學啦，我哋邊冇幹嘛啦，那麼學啦都冇談到廣告，都冇有到一度個步啦，都個樣一點。也vì hạt ta bên một COVID也不只不 travel 呀，bên đó khỏi ý nè, họ mà lúcที่ยังบอลนี่จิกาใจจะต้องเนี่ยคือจะ deportation 呀，ไม่น่ากูหาคนน้อยแห้งฮะมันเจไม่กล้าเตะจะเลยโอ้ยจุกใจคือเกิดการรู้ที่จะจิปุจะสร้างดิมพอเตะตัวจะไม่กล้าเตะจะยังก็สามตัว visit แล้วจิตเอา
cóตัวอยู่ในจุก็ตัวก็ยังแล้วก็จะก็พูดจิตเอาไปนะvì hạt ta lúc đấy chăm lo nên chỉ cả chạy cho tôi này điều trong report bây giờ bây chỉ cả lúc đấy cho chạy cho tôi này report ha vì ta có yếu cha cóตัวก็พูดตัวแต่是ก็yếu chaพูดsangก็ตัวนูจากมองแล้วก็ตัวก็yếuจากมองจะตีbây chỉ cả haไปนะเขาเนาะเขาก็หาจะไม่เป้าแต่เป็นรู้มองนะไปนะchỉ là bâyที่เฉยไม่มีเป็นรู้ไม่ไปนะแต่bây chỉ cảก็รู้自己ใจรู้นะเนาะรู้lu harm pe na bena lu ope cho pe je family mong naจะไม่ก็โอละเปติไทยไม่นะจะไม่โอละเปติไทยนะเป็นนะเปติไทยจะ vulnerable นะเป็นนะ and so หาตอนนั้นอย่างละแต่是ว่าหาจะไม่พอแต่是那么เขาก็กู้下行จะก็หูจะกูได้ถอดตัวบนมา live เขา sanction อะไรกูเลยต่อกูตัวก็พูดตัวเลยกูตัวก็เยอะตัวพอจะตัวกูได้ตัวปูเราก็หูจะกูได้ถอดตัวบนเลยมาจะเกจิปูสร้างกูตัวจากมุมปลอดเตวินี่เจ้าจีเท่านี้เราหูตัวที่หูเอาไปคอนะอะไรกูจะหาจะไปกูจะ plead จะไปthe community that we need to love each other we need to respect each other as human beings เป็นนะเอจิสหาแต่ดูหาตัวใช้สิกันละดูหาตัวมีอะไรสิกันละเป็นนะ no we are all human beings โลเตโอเพจะไปตัวมอช่างโอเคไปจะเอาเพจะไปจิมอช่างอะไร Yes, thank you. Cái gì để cho luจะchính chấp của chị bảo daily this she could summarize ít cho important points now, okay? One, you know, a lot of times nên hay tiệt tuy cho chỉ nên mong một bé cái lớn như thế nha cho tuần sai cái lớn tuần sai này hết chỉ cho nha cái lớn nên rong là cái khó rong bây giờ but we know that's a ridiculous argument, right? Cho khó bé dùng bao tiệt you ba tao nên you chỉ ni you là thế chỉ ni mỗi lần mà thế chỉ ni cho lời tôi nhớ về nó chỉ muốn nên rong na bây giờ you sa ba cái you cái muốn nha cho lời sự you sa ba cái you thiệt cái lời tao một cần tao thế lời tao you tao chơi nhá thế thì you khó ba nữa chỉ ni or pay ni đấy tụi mình sai nữa nè cho bao nhiêu đấy nè. The other point is around you know để biết cho bao nhiêu không biết lúc cái chỉ cho lúc cái you mình nhiều xí cho luôn tới cho chính là cho khó biết cho không họ luôn mình cả mà là mong like reproductive justice biết cho không nó biết để chịu sao cho tính mình là cho họ biết bao giờ thọ biết cho bao nhiêu không mà mình nhỏ cho mình nhỏ những impact đấy cho bao nhiêu không là cho mình nhỏ là cái chỉ bao ba lý trả chỉ là những chỉ nói cái bây giờ represent là thế bây giờ advocate cho là cho mình nhỏ nữa so it's really important these impacts on cho mình nhỏ also this issue of contradictions, right? Cái những hay bây giờ có live cho travel sanctions có biết có lời cho bao nhiêu các lời cho bên nó, thế thì lời họ chỉ kể cho lời cho nu lời cho our brothers get deported lời sao có cái những ba lời ý ya thế chỉ sao có lời ba ý con gì hết, so it's a contradiction. Cái những hay bây giờ lúc tan thọ bây giờ Hmong na chỉ cho thêm在段菜少只都即就面又俾什麼 deport นะ so many things Gaying, thank you for talking about all of that. You know, I know Gajo, you wanted to talk about an example of a very personal example of cousins that have been impacted by AIM. Do you want to share that? Sure. And Les Yeshia wants to add stuff. Yeah. Yeshia, I know that there's some questions around the way younger people have been impacted and how they practice AIM differently than older people. Cô bảo tiết cái những luật thiệt cái những one họ lựa chọn luật cấp bộ mua ít có example cái bé how lựa những one có practice ở trong mình gì. Yeah. So we had Lumika and then because I think like now you have a serious problem and I want bigger law to understand it. Right? Bigger law had the qhia bé có tên mình bé law bé chỉ giống như bé bé nhẹ bé chỉ bé chỉ giống như bé bao bé giờ right bé nhà luôn nên vài mình bé chỉ giống như là that she being bỏ it's not even 20 it's not even 30 years old right bé bỏ nên yo nên cầu xong lỡ tôi mua chỉ hành cả nó there chúng ta sai rồi là chúng ta sai thả rồi right so then like and so then nó sẽ hay là dùng ý for lỡ chúng ta bây giờ viên châu overseas right they might be the same age but that lỡ mua bé lỡ mua nhiều bây giờ viên châu lỡ chỉ trip bây giờ viên châu lỡ trip lấy bây giờ viên châu phải pay
chỉ bảo lú lỡ lỡ là ôn đỡ gọi mua chính này thêm mua mình nhỏ thêm mua lung bề thêm mua chỉ mua thế nào. So as young people who are watching this, like if you're someone who thinks that you're not part of the problem, that actually we are part of the problem, and that a lot of our brothers who feel like they actually like that they can just freely go and talk and like marry young girls and even girls our age, but not understanding how to truly love them without that power and control. And then bây giờ lùa bên nhà si Facebook, TikTok, Instagram,但他叫看下 internet, right? 其實先感冒 COVID-19, 亦比較落咗 Facebook, 但里每一個 page to among Tinder, right? And this is you call around, which more thoj.com no more, but this is our version of thoj.com, and that's how it's similar, right? But very different. That Facebook is so easy for people to just use during this more FaceTime, use FaceTime as a way for aim. So got you need to qhia to perpetuate aim. I don't know if Gayen or Kajoi needs to add anything to that. Oh, that was great. I was also going to say that the Jalhuana, the Kalkupala practice, it's okay. Mu talongo or tapan mu yopaneti u a la jaw sa li jalo yalija. It's okay. You want to learn it, yonona. It's okay. We the bechi mo condemn la bechi mo tour. Thế bây cho là hai tiết sau ôn gì lại họ nói nữa ya lý cho cái cho chỉ rong chỉ ya bây chỉ mất họ nói cho là dismantle thế cho là chạy tận là bây dây rong bây cho lùa chỉ mất cầu gì cầu cho xong nên cầu bây cho xong là đi bỏ hai tiền nữa mua nhẹ chỉ nó mới dưới tụi con nhẹ nhoi lu rò chỉ mới dưới tụi con nhẹ nhoi lu rò có tụi con ở tụi xài nó chỉ lùa nè có tụi xài nó chỉ ôn này nó này dầu họ nói như thế cái một cái tu sửa rồi là chân xài tí chỉ ta lên đó một cái nhớ sửa họ nói cũng bỏ rồi theo họ bây lúc giờ cái sự cũng bỏ cho tu lùa lùa nếu không muốn năng够tới相思有了cho nên tay chân xài kia cho tôi cho giờ thì tuần xài chim lông rồi chỉ muốn tàu mua cháo hầu mua uốn lưỡi lịa bây giờ tàu một ba rồi thế họ nói như thế họ cho lúa nó thì chỉ bị sập lên đầu thế này dưới cho cái chỉ rong rồi là chân sai tỷ u so họ force polygamy nó thì họ tới mình lo hành chỉ ta lên đầu họ đã chỉ này vì cái những hai họ tu sửa rồi là chân sai tỷ u thôi cái những một tỷ mà chân sai tỷ mà cần tới mà更chỉ cần tôi yêu chỉ cho tỷ nó tôi yêu mình nhỏ xứ thì tôi theo lời thì lời lúc mình mỏ là cho cái chân dây chúng mình chân là chỉ tôi từ nè chế sư cái bỏ mà cái tu sửa hẳn cho họ thì chỉ là người ấy tôi nên chuẩn người ấy tôi nên chân chế但是你都做lúc đấy chờ nó chế giờ thì你都只chân cả nửa thế你chỉ mua你只能nhất thì nó chỉ chúng mình bảo cầu nửa so họ nói họ thì bỏ thì你只用hàng the internet họ cũng sao hay này hạt thì just because bé muốn chỉ tao thì u là doesn't mean that sex work hasn't ended họ nó họ thì cái cho là mong sẽ cấm lòng của hai nó chỉ quay tiền cho cái mua cái lúc chế thì cho cái thoj mà là tua mà là mua cái bể phai vô cái tuần xài cho cái tuần xài một bự chẳng cả để cho được cái lò là thì u thì nó là nè但是nó là chỉ thao lên đó là đi chia sẻ hay nè như FaceTime tua kia xứ Facebook tua xứ đó chính là mỗi nhà sao mình chỉ nhiều có cái gì lấy liếc có cái gì ôn tây giả rất sợ còn nó nên nhớ khó thì họ phải cho mong phải bỏ lò lại so the increase in sex work because of COVID is really important so cũng sao thì all of these things lý cái những hay cho cái chỉ cho em muốn yêu là cho năng tỷ bé muốn yêu bé cho năng tỷ uống để tôi cho nó nên chỉ tao chủ nên cho bảo là xứ họ nên bảo nó nên chỉ là tiền nên bảo được họ dùng giờ thì có cho pay thế cái我pay thì cái tiền cho cái tao nó it's the same pattern then it's the same abuse 但是cái tao cho cái pay là xứ
so bây giờ advocate bây giờ hỗ trợ nó bây giờ tôi thiệt cho cái lời ya cho là ba bây giờ nâng thiệt. The other question somebody asked about is there a connection dân sai lời yếu tố thì nói là cũng tính nói cái dân nâng họ nhau cũng chỉ nâng hay nữa cho đến sai nữa chơi lời tôi yếu chỉ thì nói lời chỉ yếu chơi tại sao chơi lời mua tại California mua cho họ ba mua ở đây mua ở India mua ở Mỹ mua nóจะโตลุ่มไปจีเพย์เทียอยู่มือคือเราเลือกจะบอกแต่อยู่จีให้ตัวนึงจีเจียเทียคนนั้นนี่ให้ขอแต่กูตู้เสียหันกูน้อยจะอยากกูเนี่ยอยากนั่นที่ใครเรากูยิ่งเจ๋งที่สุดแต่จะดัชนีแต่ขอเพย์จะมุ่งเลี้ยเราเลยจะตัวที่อุ้ตัวซื้อจีตาเลยเลยจันใช่เนาะเลยจีจีจะคือเลยมือว่าเต้มือนี่เราจะต้องไปเพย์จีตาเลยจีตุจีจีรู้เลยจีต้องเดินย้อนรู้แต่เชิญเนาะเทียyeah, they don't see more final orders of deportation there. So there's so many issues. Yes, Gajo, thank you. And I think Nika hai talk hai cho internet internet issues na bé báo tiệt cho đuôi lời yếu nữa cho miền Thái đó na lời yếu lời thiệt cho miền Thái đó chỉ cho đuôi lời tao forever na lời mất say lời mất copy lời mất mua tao cha lời thiệt tu miền Thái nữa là cho một business đâu lời xí na so tên tàn thọ tên mình tên yên do em tàn thọ yên exploit bây giờ bao nhiêu mong tàn thọ thế cho cái cho bao nhiêu mong một hoa lử marijuana farm sẽ một tế tên đó na yên exploit lời thế cho họ bị bao giờ cho họ lử lời nhân nhau thế sẽ sợ thế more violence do lời chỉ protect lời một lời tôi chỉ more safety thế lời một gió tế mà from night to night, did you want to follow? So about more connections of all these issues, right? There's another question around how AIM has impacted queer, trans, intersex folks. Queer, trans, intersex folks gave I'm going to try to translate it, but we want to know from you guys, how have you seen AIM impact our queer Hmong folks? Yeah. I also just wanted to add before we were talking about what they feel like the sexual violence that has been happening, right? Just a comment to add on that because nationally with the helpline and they not they bỏ hai tia đó là những nhỏ bị cho farm cho là cho chị đó chị là cho chị không cả hay là thêm là out nào là hay là cái nhiều how you say it, the exploit, right? Sexual exploitation. It got and in the farms they don't have resources in the qhom and they don't know that this is happening, and so that's something that shows up, and that's a connection with AIM and the farm. How is AIM impacting big part of the LGBTQ community? Is that people hay thì bây giờ Thái là chỉ bây giờ tuổi nhỉ Thái niên Thái là tuổi niên tuổi nào Qhia and Nancy, your internet is in and out. So, I think that thật sự cho lâu này ạ. Cho hay thì khó dùng đâu sâu hay thì chỉ cho họ chân chính mà thấu mà cũng sao hay thì cũng yên chỉ đâu yêu cho nụ tức là lâu phải một tí ưu thế cũng họ nhớ xe thế chỉ đâu là cho con nhẹ cho là lâu phải một lần đầu thế,但是họ chân chính thế after 15 years của họ nhắc hàng này thấu mà phải bỏ mà là cho con nhẹ là cho lâu cho con nhẹ lâu mọi nhung đầu thế 2006 đó thọ bên này họ sẽ làm là phải chơi cho chính nên giờ mong từ hậu giờ tôi cho community leader tôi là tôi đã phải thảo là hay được phải hết the reason the practice abusive international marriage tao lấy một tí một thải chân sai nó vì tiền lớn chơi cho cái that sex
这给这个我都说这给mun cho dân才đi bự so all khả năng này hay khó chuyện chẳng hạn so I think that it's important that people know that your elderly women, they were looking for love and care, and the elderly men were looking for sex. And so this is not from me. This is from interviews with Hmong men leaders in the community. Gayen, you want to address this? Yeah, hami hatang lahat loya bana kusang ko pe shine chai mong ke pe yu ju value pe yan chai bana ya. Me ha zu jan chai ke mo or ban kon du la. Ye bi de jang po lan da le ga so ha it's because when chat so no how le ne. Tôi có giờ đấy cái giờ tôi chỉ bùi một cần tới bên á tôi chỉ sao làm cả bên á giờ ta cái giờ muốn chọn nó là như mua họ lựa bán còn đâu là như sang nhà một bán như chọn family thì phải tìm bảo tế à why are we sacrificing bé tuần菜那边啊 to do everything for us 那边啊bé姐梦啊bé就 ask this question 呀giờ vì cái bé chỉ lưu bé nhân才那边啊giờ bé chỉ value bé nhân才bé chỉ bố một nhau cho cái cho nhiều là nó còn mà có cái order cũ to have heartbreak and so the question comes back all of these things all la bitch and blame they're trying to survive in a la be blame na no la ku chin no be ja ko bu mo ha ta ti jan chai ti pin ta be ya ka ya na it's been 10 years ya me to ka ya ji mo ta bu ta chi ta me to ka ya na okay we have to stop blaming big sisters be ja victims ti u yes, you more call to you shape, but you know they don't have a go shape ma. I would do the same fucking thing, but and that she don't you come to your big dodge inside the we have ruined her life forever. Okay? Chị ta bé rồi mê lo lại cái tụi cái này nó chả mà thì có bút đấy cho nó tao,你 chắc mà hiểu tụi nhớ lửa đấy cho nó tao nào okay. But tuần sai cái nếu tao chỉ tao tí nè, tao tí mẹ bảo tao nè. Ni lu ni pu tan cho lại na and we have to remember that bây giờ China ya nhớ tìm lo tên nhớ thay tên nhớ có từ là cái na we must resist na ya we must stay strong na bây giờ chúng ta cái bên nhau lu帮 each other na ya ta mới từ cái ta nó là hú từ bé na but chỉ sao hú từ bé都lúc xưa cái lúc mà cái một chỉ找na that's what we hear from you na but I want to hear from you before that right and so I'm not blaming you, all of us in this country too. We need to be strong. Our community needs us more than ever, Benaya. And we've been working for our community, sacrificing for our community, Benaya, in every way possible. We have to stop that, Benaya. And so today's call to action is not only to shihlu, Benaya. Every single time I am on one of these phone calls, I'm going to say shihlu, right? But shihlu and she respect. And that bitch or Lubian Tsai champion more than ever because they're going to be our heroes, they're gonna come and rescue us. And but right now we're sacrificing them. To go or to be sanction be more new life ruin come on yo tao ni ti chi mo ka hao la ka ya de channel la ka lu ni chi mo tu la ha bi da ka pi to tu ti ha or else ya ka sha pe ka ya chu ka ya mo yo lo tu cha that's even worse for your family here and over there, okay? And then you know, you know, there are so many other issues with LGBTQ community that and that we need to talk more about that. And we have a group of advocates here who can talk to you about that. And so, we have the international policy makers, they don't care about us. Community, but your policy and impact because community enough resources community marginalized lawyers you know domestic violence supporters and so that's why all of us are doing this work for free because the community still needs us, you know. Yes, thank you. I want to say one more thing about trafficking. Yes. Yeah, legal system, right? Legal system, we need to use moral standards, and what is that moral standard that we're trying to reach? So that's one thing. The second thing is
trafficking is very different from abusive international marriages. Trafficking mà被蒙嘛只讲零，他我嘛被只讲零，但被 traffic 像咪来讲，就好个有的做那个个因为下个啲你讲个人猜个啲你讲还有一个只啥啊，但个有的个不多做嘅，个有么那么叫的路节usually trafficking, but there's a legal definition. You traffic someone to I'm not a lawyer, so I'm not gonna make a mistake in this, but it's to put them in brothels or to exchange for commercial sex industry. To work in the commercial sex industry. 被蒙呢，被只讲了个，他就係有得做咩呀？被杜娘啦，被杜個布了嘅。They have more to get that to protecting her, but by protecting them, we are also isolating them, right? We use the term protection to isolate them and to coerce them into to control them, and so I want all of us in the community to be very careful about how we use trafficking, because if you are still going to live in the Hmong community and want to use the Hmong process to liberate yourself, then you need to understand what that means. But it doesn't mean that you cannot use trafficking to support yourself. You should by any means possible, but we have to be very careful about using the legal system when it helps us, but then tossing them away when it doesn't help us. And so I want to make sure that we have a separate conversation about the legal ramifications of these systems and how it criminalizes not only us, but the woman. If she is found to be undocumented, she can be deported, right? So there's a lot of harmful ways once we go into the criminal justice system. I'm sorry, that was kind of clunky, but I think some of you can explain that a little bit more smoothly. Yes, Gaying, thank you so much. I think Jane the tema beju or beju so only not beju or gabilu short and die and niti about their cotting lamboli jatipete battle each other, right? But also beju so she cost system la to a bit we can't only use the system when it helps us, right? Be about the yabe trafficking, be how criminalized be on family tia yabe mo she clan clan system la be her belo fit up on your home here to help about the bell clan system to get together as bunny home na beige and tia gala she buy into another way go a beige one daughter go beige battle each other. But yeah, another thing guys want to have the beige to dismantle job acts on that talk a it reminds me of job singing only not let the go sanya by the job on your bed here go shy internet say the txj 我哋講咧txj討論到呢，但被包嘅討論我哋嘅嚟咗都聽嚟咗 nephews 都保險啦，嘅嚟保嘅哦，啲上內有 OK，只冇咧都係嘅 OK 嘅討論嚟保嘅嚟好我險，聽嚟好我陪到嚟年，聽嚟咗面咗聽嚟咗我嚟少聽不要，所以被包嘅等佢嘅 actions now more impact 到咗面咗險啦，Yes, so thank you, Gaying, for all those perspectives. It's not clunky at all. It all connects, right? It all connects. There are some questions in here around resources for victims of AIM. And so, they talk about resources and for victims here and also how to get support in Laos and Thailand. Does anyone want to talk about resources? So, I mean, maybe Geshe can talk about the helpline after this. That she could be a minji hot the magno. So, yeah, they can get the good to get it on all the good when take a back at the ye more your gong ho and y'all got a papa near te back and more gauge it on. Okay, so if the pay might be at such a gong ho now that she kusaka a bay your baby sing mona cho hot the magno jalasa. Họ tay mạnh nó này chỉ hạt tiề bé chỉ bún này một tí một thiệt tụ hlu là bé chỉ bún này một sai này cho neng tí bé chỉ bún này tỏ này cho neng tí to nè bé cho hạt tiề chia cho cái hạt tiề giờ có mua lo cho chỉ cho tới xong xong mới vô tụ mà xong mới vô tụ ấy mua neng có tới xong xứ họ age difference này lo rồi không lại
chạy yêu nhỏ chỉ tàu chạy yêu chạy cho mình tụi mình nhỏ chúng mình bắt tụ number e number r sau yêu cho yêu vì lý do đó họ tên là chạy yêu nhiều yêu sư yêu hết tụi mình lâu rồi cho yêu chỉ bỏ lại chỉ sai để là yêu mình tụi mình nhỏ phải một sai để là yêu bao nhiêu là yêu gì họ nói này chỉ yêu ít cho cái dòng thì bé có tỏ có chỉ yêu anh yêu ya lên người có thể cũng hết tụi nên lùa cũng hết tụi nên lùa cũng cho tôi thì nó cho cái tàu nên cho cái có yêu cho cái我配的tụi nên你要cho cái chỉ dòng ok so giờ nên thì để bé yêu đi cha thì chủ khó tới mạnh nó khi nên cho mình tụi mình nhỏ chọn tàu nên cho có yêu nên cho我的呀就走了khi có nên gì nên cho brothers nên cho nên tại everybody sau mộtวันnó cho tí bé cho mình tụi mình nhỏ cho tí bé cho bé sinh thế cho tí bé cho mong ya cũng tụi nên là cũng một tí thay tây thì lo tây bỏ cho lười lo lại chỉ mỗi ý cho cũng một tí cũng bỏ tụi mình nhỏ ấy một cậu bé cậu đó xong rồi cũng sai cũng dễ thì ô tụi nó này giống what gì nữa họ nói này chỉ hết họ giống nó bé cho mong nè cho đi bé trẻ này ta chỉ của hắn chắc khăn này chỉ của cho nụ là của những hải dạ họ chỉ do của nhiệt là của những hải dạ so họ tới mình nó chỉ do hai tiền nên mà lời tiền bé mà nè chị thế bé mà nè hai lù liu li nó bé mà nè cho chị rong bé mà nè mong cho một chúa bé cho hai tiền cho cái chị cho chỉ có yếu người tôi cho cái chỉ muốn một cận đông tới cho cái chỉ lưu năng cho cái tàu năng cho cái khối yếu năng cho cái sản nghiệp mỗi cái luôn lấy cá rồi yếu sai cho cái tiền một cho tiểu ấy yếu tí chỉ sai yếu luôn là yếu mà bay phập lo phai đó lo tiền xài bự trên cả ly yếu đã cá lò you have no intentions of getting them over here it's called marrying and dump yếu chỉ muốn là cho bỏ chết đi cho cái nó ní cái chỉ trong so giờ tới nay sa thiệt có solution là khó tới mình nó của hắn gia khá rồi này it's not just about resources bây giờ chúng tôi bảo bây họ chịu bự bây cho cái để chỉ trong ấy cho dù một phải đó là tu họ nói chơi kia giờ tới nay sa có tới mình nó chủ nó chỉ chơi kia còn đâu nên chỉ là hải giả rồi họ nên cho mình tụi mình nhỏ là nên giờ chúng tôi hải giả lên đâu so cũng cho hải you know, I mean, there's so many resources that she goes out there. We get to the root cause. Her root cause nó cũng bao họ lúc mong như là giả ta chỉ một họ chỉ tới mình thì tiếc giờ đó chỉ tới mình thì tiếc giờ cho cái chỉ hở thế chỉ lưu thế chỉ chua thế chỉ nạp thử cho xài thế chỉ nạp thử cho bao nhiêu我配的半年，我配的没都没有，我配的就能做嘢，我配的就能嘅只么 power，有冇救咯？有我的去嘅有救嘅，有么嘢嘅有冇救就做嘢，有嘢只能嘅有冇救就半年，有嘢都能留就冇救就落，可能你喺學得明落很悲，好似好懵，這種懵是但是你要感動你有冇得明，但是佢有懵嘅佢係度呢，一啲佢啥個可能做好被被成懵。Yes, thank you. Cả cho lý có hai khó tính mình nó trong nên nó lo thế trong nên nó nhớ bây giờ thế chỉ thọ bên chia cái nào chỉ nhớ nè khó ai có bên lúc bên chọn sai thế bên lúc bên chọn bao nhiêu mong còn tới chỉ nhớ nè còn tới giống như chắp lời nè cho khó bên bao thì bên chọn mong bao lúc bên nhà thế bên chọn sai lý cả thế chỉ bên chỉ sao ô xin nè cái bên chủ uproot your practices đó nè lý có hay cho patriarchal practices hơi cho chính nên xíu nè bây giờ chia để bây giờ sai thế bây giờ niam mua value thế nè thọ bây bỏ lên đó cái bây giờ khó tổ khó tính mình nó nè alright yes there's a lot of questions so cú bảo thế cú nhưng forget ít cho this we really wanted to talk about like really the root causes of your issues, Nana. There is also a question around the question around resources and how do you report those involved in cases of AIM. Go about that topic, Freedom in Nape abolitionist organization, meaning that topic G ni hu ta lo la pe chi hu the topic about the topic one in the hay ya topic cho nên tao cha this she about the more other ways to buy up on Hmong na can you guys talk a little bit about your work and how you would help those involved in cases of AIM and what and in your experience what they actually want, right? Yeah,
So the Shina Kuholu to be Hmong helpline. And so kana ke pe mo sa tong ya ka mo ke ka ta ke chi sa la ta ke chong tu ke ni hu do pe la shini shon the text message. So the Shina ke pe mon on cases where ni hu pe because of aim. And ka help like ni ka resource because a lot of ning the chipo. I mean, a lot of Japan Hmong who pay the in chipo lo anki English, and so how ka help like ke be in hai lo mong be trong the mong be ha mong ke be bo hai be bo culture mong of like aim right be understand aim be understand ta ke chi so how be ka mong community trong ni ka so be ni ka resource e ya ka nya chỉ mua ở con hồng mong ấy ba bao nhiêu mong nhớ sẽ có kỳ hùa bé mà đi ba có bé mà đi ờ thì tất cả cái xe đó có đâu rồi thằng ninh hùa bé là sao là chỉ sai nhớ tất cả chỉ sao nó là most of the time they want to leave their husband right that she bảo mình cả again là chị bảo trả lời phải là chỉ muốn nhớ vì hai tia là tôi chỉ isolate là tôi chỉ cả là我给朋友贴我给人家这是都给了，因为么a support system，什么因为参加了，and so 别个 helpline 呢给因样的那种你说的，或者别买那把参加呢，别买班贴给把种那个呢底子给去找呢。Thank you, Geshe, for those resources. I think, Nancy, one of the issues about that question, how do you report it? You can't because even when tu sai tu so mo ko yi xiong la mo on dong de ko ni mo ko yi xiong la bana and then be mo la be shlu so baby she protect ourselves to the point where lu system ha lu ya to ni ban chi be la bana and so this is why we have to start addressing big moral compass bana right and the patriarchy that is so harmful to our whole family, not just women but men as well too bana so this is the is let's not just always put on our American hat when we say who do we report it to, who is the victim, who is the perpetrator. We are the perpetrator. The patriarchy in our system is a perpetrator, Bena, and we have to dismantle that. And so however way you want to dismantle it, do it, right? But in some ways we have to do it with kindness because we are a small community. And so that's the question that I keep wanting to address for all of you is that it's not so short and so easy that we can solve it, with one, one strike of a pen or something like that. But it is a moral compass that we need to define for ourselves and that we as a community need to grapple with continuously for the next generation, Nancy, how is my internet? Can you still hear me? Because I wanted to add something else that Gajo was talking about yesterday that I thought was really important. Yeah, I can hear you, I think. Yeah, go ahead. Can you still hear me? Yep, I can hear you. Are you talking? In looking back at the last 10, 15 years, Gajo is right. We have created a class of people that we did not have before. As refugees, and so whether you like it or not, we were all documented, right? And then now we have created a class of undocumented individuals who are extremely vulnerable. This is our own doing because and so I want to say that but we live in a system that is that has laws and international treaties, and so we are creating a group of vulnerable people that we don't know how to support, and we continue to push the American legal system and policies. But we as a people need to also understand how harmful it is that one action can create, multiple harmful acts internationally, but also for generations. And then the children that are born to these relationships, can you imagine how they are feeling, knowing that their creation
was based on abusive international marriages, right? So these are all the implications and unknown consequences that we need to start thinking about as we work in this area, but as we create a peaceful and thriving society for Hmong community all over the world. Yes, Gaiying, thank you so much for emphasizing that Jatemina it looks very different for our community, right? And I think Tokupina Kuhaitia aim nana is very unique and it's very intentional. And chỉ do để bé khoan khó lu nói bé là shit thả xin nè. Thế thì mà Hmong advocates lỡ xa có tờ lỡ tàu resources xa có bé lu state of Wisconsin mỗi nhà tờ lỡ ba cái cho bọn nhà impacted tàu cho tới mình nó nè. Because the bao giờ impact lo nè chỉ do để ili mi cho domestic violence cases cái impact tụ bọn nhà chỉ cho người nhỏ cái ta lên đầu nè. Thế thì mà họ tới mình nó mà thế tao nữ chế nhỏ để chủ ba nữ đón tới thế chờ ba nữ thiab driver's license here, chờ ba nữ cho mình nhọt here, everything. So cho resources bé chỉ cái nâng tàu nè, cái bé chủ hiểu thà cho họ thấy mình nó differently. Cái bé cho policy makers, bé cho funders, thì mỗi nhà cho bé có bắt giàu nè. That's why it's so important. Then they understand the term nó is very unique to big Hmong experience and cho our audience or organizers, advocates and other places, you can use it to get unique and special funding. You know, use it to talk about the different experiences that Hmong women face around domestic violence. We have a few more minutes, and I just wanted to, I know we have talked about a lot of things, but I wanted to give all our panelists a chance to say some final notes. And if you have any final questions, please, chat here. But we have a few more minutes. So just for some final comments, Kajwa, why don't I go to you, and then Qhia and then Kaying will come back to end with you. Okay, just a few things that bitch to hide so that she called abusive international marriage new create a new problem to pay to have the son to my job to take me can on my yacht a pay refugees at Dona Pemon don't ya a judge more citizen like a many of them are now undocumented. Bisa te ya yo le cho chi le to cho le cho chi chi ka dong da lo le shin cho on den da lo je ta sno je lo mo ho lu a che mo cho pa che mo ra chi lo chi mo dong da nya te chen no so kono ni he kho pe pa ni te meng lo. The other piece is ya mi tu win yo a feel abandoned by the husband tu cho mi tu mi yo ya tu ne ti in the cho mi tu mi yo na ta sno le yen lo mo ke tu share lúc này chỉ ta lên đây cho mình tụi mình nhọ giờ tụi nhẹ thì cho mình nhọ là giờ cho mong mình cả lợi là feel abandoned thế bị sợ thì họ bây giờ nó mua là cho nó lòng là mình giờ là cho xài được lòng này tôi cho là chỉ nhỏ ta là xỉa làแต่ฉันจอดจะมีตัวมีอยู่ในย่อแล้วมันเกิดจากใหญ่ส่วนคนนั้นเขาแต่กูบอกแต่ยังจะเต็มเหมือนกับไปเท่เชื่อจะมีอยู่ในนี้เต็มเหมือนแต่ฉันจะไม่ใช่ชัวร์เลยเท่จิตาลินดาส่วนตัวยังจะเราน่ะเสียแล้วจะปัญญาน่ะจะมาอยู่แล้วจะwhat is it the brother the younger brother คนนั้นเขาแต่กูบอกแต่กูตัวบอกตัวรอเลยเท่ it's a practice that you should stop and then I think that gu sai gu cho vin dầu thế gu cho nền lúa thì lót té cho là mi dừa là chỉ một tò nè tụi mình ăn tàu tù lại tại sao nó nhỏ rồi trong nó sư là trời mới cho là trời một hộp plei lo cho cả là ô lần xài cho nó mới cho chỉ mua mi tụi mình nhỏ nữa họ cho mua chỉ trời nhỏ là trời tôi lúc chơi trong này nhỏ next to chơi này người ta lo trời tôi chơi thế nhiều khó tới mình thì bị bỏ thì it's continuous. The second and final, I mean the third and final thing của xã hội cho khó thì bây một bây đầu cho cái nào một tí một thả luôn có một thả là chân xài lột tí thêm một thả là cho bao nhiêu tí sản业cho cái sản业muốn thôi là thả nó nè. It has created a new generation of different type of labor for bây giờ mong tí lót tí thì thay tí cho cái thả phòng mua ở bên lúc phòng thả tủ nói xã hội thế it's a form of sex work that we have not seen before.
we have to look into that, and I'm for decriminalizing sex work. I think that or they have to do what they have to do to survive. That she is create a dynamic in the Hmong community that we need to talk about, and so I think that these are all like really important new topics for us to think about. Practice of abusive international marriage. It's okay, it's okay, ntuj chia được bé cho bé mù ô xí tí nè bé bỏ lại cho nên mình cả lâu cái tôi thì ở đất này Europe tôi thì đấy mình cả nó lấy một ô linh đạo rồi chân sai thì ưu thì thế ai còn nó này hơi khó để thổi cũng mù cũng nhau hay college cũng mù cũng yên chỉ nhẹ đi ta nó dùng cho tới chỉ là cho nên mình cả đỡ tôi ô lại chỉ cho nên nên một ô xin. So all of these trends are things that I've seen and that has changed in the last 15 to 20 years that continue to order của chị thế, order của nhau xe thế, order của tu xe là bây giờ mong hơn. Yes, thank you, Gajo. I think all of those trends are really important for us to continue to identify and talk about. And that's why the current issues, right? It's not just an issue that impacts those far away. It happens in clear view in our own families every day. Yeshia, do you have any final points you want to highlight? No, I think I just could highlight the cho tới mình thế cho cái chỉ chọn nó hay để biết chịu lưu biết chọn sai xí nó, and so being in the comments being what biết cái resources biết cái công hồ being ba thằng gặp biết cái con nhiều mong thế biết chọn sai mong that she like they need to address the root causes, and the root causes is that biết chỉ bỏ biết chọn sai biết chính lời thế biết chịu lưu lời thọ có biết sợ đời siêu lúc you know, like don't make them carry all the weight, because this has really affected all women of all ages in our community. So yeah. Yes, thank you, Kishia. Jean-Luc Gayen internet got disrupted, so she's not here. But in closing, kusa hai tia topic bina gesha hai kalui, it really resonated to ku nu hai tia nu bi ko halu na to ka nu mu ka tu na joni chang tu su chi mo na tu pa to nu te bi ko halu na ni ku pa me be ka panelists wa halu lin da, not only be ka panelists but then topic ka pan ya mong be pa ka chang tu ge be jun ti za ge mo light na ka be ti pa to be to king thiab local community young more okay, that's why we have to do that to dismantle patriarchy, right? Dismantle practices na. So panelists heroes expertise community about the current trends and topics. In closing, Gajo, can you just quick mention the Global Summit and just the international work that you guys are doing around AIM? Okay, so bây giờ hay cho có bên mình nó mình hay chỉ cho ta thế chỉ ta lên đầu cho ưu nhớ xe thế chỉ thị xe thế,但是họ dùng chấp lời the họ bây họ để bây chỉ show là thật cho họ bên mình nó thế là work to end họ bên mình nó nè, giờ để chỉ dùng ta là nè bây muốn xin gì thì thay thế bây giờ đi ít bộ lên ít bộ cho bên nhẹ thế cho tu luận sai luận thế cho bên nhẹ chính nên thế cho tu sai tu bây tôi chỉ show thì thay thế tôi đi chi nu bây tôi chỉ thả bây mua li ít bộ lên bây tôi chỉ thả bây tôi chỉ show hay để bây giờ li trả thế kho bây sẵn thế kho bây cho bên nhẹ mong thế bây hay nên mong thế bây cho tu sai tu thế bây cho bên nhẹ chính nên bây giờ li trả bây lu nên thế và mình so bây tôi chỉ dùng ta lo lời mua tàu chỉ dùng nó chỉ bây giờ tôi mua cho thì thay thế là tôi chỉ công tệ hay là giờ li trả là cho cái bao số thì là bỏ thì là sao khi lu sau chợ
nó chỉ họ nói như vậy họ thì bây sa chân cả lần gì thế bây giờ sai sửa sai là ni đã chỉ ta lên đấy cho thì nhà là tế là tua thế cho tìm lo tế là tua thế là tế là bỏ cho tìm lo tế là bỏ yêu họ cố dùng sau là chân chạy thì nhà là tế or lụa là sa cỡ họ bây thì tế cho mình cả nó chỉ bây giờ tu luôn chạy lụa bây giờ bên này chỉ nên cho tu chạy tu lỡ họ show she show là với Bible lỡ tàu chỉ xong nó lỡ cho trâu xia ở họ lửแต่ฉันเอาถูกมามั่วอีเอาตัวหนึ่งว่าเขาเลยแล้วป้าไปจ่อไปสั่งLGBTQ ซึ่งแต่ฉันนอมั่วเลยแล้วก็แต่เรื่องแล้วตื้อเชิงกันแล้วรู้จักแต่ไปเราเชิงกันแล้วเทียส่วนคนนั้นเนี่ยเขาจงหันไปสาเหตุที่เอาไปส่งตอนเด็กนอโควิดตานะไปจากการมุ่งชี้โชว์ไปจากการมุ่งว่า the second summit so เนี่ยจะไปเนี่ยสปอร์ตไปอริจาเทียไป organize ลิจาเทียไปตัวเชื่อมบริจาเทียไปserious บริจาจะไปจะเขาหลือนะเจนเนี่ย continue to follow us อย่าแต่เนี่ยมัวเต้นแม่งได้ชิงเนี่ยมัวyou need help please call the Hmong Family Health Strengthening Hotline ไป Minnesota แล้วไปมัวจะ advocates ฮอ California ไปมัวจะ advocates ป้าเนี่ยฮอ Wisconsin ไปมัวจะจงso yeah, they need anything, they can reach out to us. I'll pass it to Kayeng. She's back. Hey, Kayeng, you have the final word. Yeah, sorry. Cứ tỏ bây giờ bây giờ COVID là chỉ một technology issue, sao mà chỉ bảo hà lý chẳng là chỉ mỗi chuyện gì là 我做刚说哈介绍哈联系哈ลูก freedom in 哈ลูก好 freedom in 哈 building our future 哈这说他包的也被继续讲的也被都去做努努本来嘞一度都能是帮助到错人做对本来 and so I want to just talk about the solidarity work that all of you have been doing, but especially the deep analysis that all of you have been leading in all these years. Bây giờ mong tôi là học cho là overwhelmed cũng chỉ bao sáng là but it wasn't until cái rồi tôi dù cũng nhớ tao Indo ý sĩ tham một thằng luôn là mà tham bao chỉ chính hả ta giờ lại chẳng ta bên and so I just want to demonstrate my respect to all of you and for the hard work that you're doing and cũng bao ta it means we have not done our job well and so I want to urge all of our elders but also everyone to lock arms so that we can work together to protect the community whether overseas or here in the US and I say this from the place of love and I want to say that who has the time to be talking about abusive international marriages for the last 10-15 years who has the time to talk about patriarchy all of our lives when we could also be CEOs and professors and not care about our community but this is our heart and if our heart is not beating then we are dead right and so I don't want to die my community is my heart and so I just want to say thank you so much for always thinking about me and inviting me into the circle. I appreciate all of you tremendously, those who are listening as well too, and all the ones that are working behind the scenes who don't get the acknowledgement because but I just want to say that we acknowledge all of you and we are so pleased and proud to be a part of this community. I know I am pleased and proud to be a part of this community of social justice activists who care about how we can build a pathway to our community thriving in the future. So, and I look forward to organizing with whomever wants to do the next global summit. Thank you. Thank you, everyone. Thank you for joining us tonight.